Kính thưa quý vị, tiếp theo đây đến bài Nan Thơ Cầm Tú. Bài này Đức Thầy viết tại làng Nhân Nghĩa ngày 29 tháng 5 năm Canh Thìn. Nam Mô A Di Đà Phật. Trời thanh lặng gió đưa yêu, hát ngồi thơ phòng thân bắc lạnh lùng. Gầm xác trần còn cách cõi thung, đâu có được vũ mùng hoặc mừng vui nào ngờ lũ dội bay ngang rồi sớt đi luôn. Chứ ngắm ngồi lũy ngọc tuôn, nào phải giống chim muôn điều thu. Lìa quay hương quên câu nghiêng cầu, bởi sắc phàm hấp thụ đã lâu. Cuộc lung tung rối rắm trời âu, nên còn ngại bước đường trở. Tiếng riêng thang tai nghe thành thô, trăm ngàn nhà bốn đạo ước mơ. Con là cha con hỡi âu ơi, hãy xa tớ ngăn ngơ thương mến. Trong chờ dân thời đưa đến đặng chúng cùng một tiệc huynh tương. Cây ngô đồng hứng vẻ đượm sương, cho chim phụng mắt tình sẻ mu. Cánh sâm dày mây lành bay tùa cả trời nam lưới bùa thiên la. Chờ thánh hiền mới được nghi nôm na, ta thọ chí ngô hào trung. Dòng hiền sư bây giờ mới tìm, dốc chờ ngài bóng chỗ thơm tho. Tuy ngày nay chưa được ấm no, sao được giữa nơi non nhật thùy. Đây chứng bài khuyên dình cán kỳ, đơn những câu tỉ mỉ rung hồn. Cho người làm giải bắt non, cúi đầu trước quy y Phật Pháp. Quán chi thân bị mưa nắng ngưa táp, nơi sang vào ấm áp mặt ai. Dẻ cho dân lập chí râu mày, phá tan ốc tinh thần nhu nhược.
đấng anh hùng dẫn đến thời thế xa chi loài trùng giấy nhỏ nhiên dội đêm lòng cưỡng lý ghét kinh thêm cùng bớt tiếng kèn lời quyên chốn âm ti ngưu đầu má diện đang trong ngày tới số bất hồn cõi âm thần bệnh say dịch ôn chờ mang phước ra tay bè hồng cửa tiên ban hai còn khóa công nhà cha xưa cửa đóng mưa thêm gài con nào hiền thì vẹn thảo ngay đứa ngộ nghịch một mai đức cứ cầu nhìn gương kiến sao không biết cứ hổ lũ gian thần nào biết cứ tổ tông làm mẫu sầu một gốc cứ trời đông bị miệng sói thổi lông tìm giết dân can thường đem ra bài trích dạch chỉ lời cố tích người xưa nghĩ gì đâu có cuộc dài bừa cho lăn lóc những người mới tình phải chi Phật lấy ngay bình tĩnh rưỡi cho trần được tình chút tâm mãi đợi câu di diệu thâm thâm cho sanh chúng rừng lắm khó mờ được gió nhẹ ngào đâu vậy thở bỗng giống luồng âm khí nặng nề phải ngóng mưa chờ cho phùng gặp kê ấy thời đại thánh tiên trổ mặt càng nhìn dân lòng ta xiết cứ chặt đau chi bằng đau khúc mưa đoạn trường ước sao mà thuận gió bươm trương đọa bát nhà rước tôi lương ngày vui tươi cũng đà lố bóng cớ sao đời còn mãi say sưa không tìm thầy đặng hưởng phước thường ngài lập hỏi tai vinh nhành quê trao thân phận trạng danh hiểu đời thỏa gia thầy nơi chốn mây rồng đấng chia lìa bắc tổ nam tông chỉ biết giống lạc hồng thượng
cổ. Tai nghe chi những câu ấy, lòng từ bi chớ cố lời dèm. Đạo hiểu rồi ngon tờ gọi nên, tuy gọi thế lắm lem trần tục. Mấy ganh hận đầy lòng nghi ngút giữa dạ trong đừng đục nguy mới màu. Thân bần tăng mắt bồ sông nâu, cuộc thiên lý một bầu đều hàng. Đến kỳ thi danh thầy chăm bàn, trên đài cao gọi các linh hồn. Nay ngủ khờ len lỏi hương thôn, sau đất đạo tiếng đồn bốn biển. Giang giới sâm ra tài xưa kiện, cởi cùng cả lửa tiếng con lành. Tuy là ta không thể sanh thành, nhưng thương hết ra tài giải dồn. Đời phải biết suy kinh nghiệm, cổ thông cơ đồ dựng nghiệp thánh nữ hiền. Ta quyết lòng sức nở quang khiên, cứu ba tánh khỏi nơi lao khổ. Gà lôi xóm mượn quay tố hồ, có một ngày rớt lốt cửa hồ hang. Nhu hiền hòa nhược ngắt cửa thắng can, đời cùng đau bi quan ly hiệp. Tâm lòng thành gian chung chớ khiếp, đức từ bi tiếp dẫn linh hồn. Nén hương nguyện cầu với Phật tôn, ban phước huệ cứu nàng dương thế. Nhớ thuở nhỏ nhờ ơn bồng bấy, nay được nên giai giới trưởng thành. Ngắm cuộc đời hai chữ trưởng thành, thân hành đạo gian danh khắp chung. Nhưng ngặt nỗi gấp đời hống mưa đồn, cầu quân thần phụ tử ra rời. Khuyến tu hành hao sức tồn hơi, chẳng hề mở miệng ra than trách. Hãy bỏ dứt tánh tình kêu cách, các con lành khá chọn ngay đường. Tuy thân thầy lướt cuộc gió sương, mà thỏ chi tan bồng hồ thuy. Câu trường phu là trang
chờ anh tài của đấng trung lương. Phần tu hành đảm bạc ráo tinh, miệng cầu được an khương bốn bề. Rung chuông lành bằng muôn tiếng cày, gọi hồn người hành thiện trí kinh. Ra khuyên dân hẹn có sơn minh, diệu ba tánh hư câu thể hài. Miễn tâm được hư vô tồn tại sống ở trần, hối cải tiền phi. Sống làm sao vẹn chữ tu mi, sống dùng dây râu mài nam tử. Tự như nhiên quay phong thiên tư bút thần linh, mượn mực tay đề e dương trần công việc trề bê, nên dục thúc nhân sanh cài cây. Dùng ba nhà lên dây đơn khai, lo cho đời quên dốc ớm gầy. Ngài hằn mong gặp hội rồng mây, xanh men mấy cùng thấy thật xa. Đi tới đâu giúp người khao khát, ngặt giếng sâu khổ múc mau đầy. Trong suốt ngày làm việc lấy quay, dùng giấy mực trưng bày đạo đức. Biết bao giờ gái trai tỉnh thức, trẻ cùng già đồng hiểu Phật gia. Nương hùng phóng trỗi giọng cuồng ca, ca cuộc thế ca câu quân đào. Buổi nhập tiệc trải qua tràn pháo khói mịt mù, vắng xác đầy đường. Cuộc đời nay như ngựa buông cương, khó dừng lại gió cô lập bập. Mặt nước biển lô nhô lặng hợp, chim đua bay cá lại tranh mồi. Ngọn thủy triều nô nước sục sôi, bầu trái đất một quen luân chuyển. Ta là kẻ tu hành thiện kiến, sẽ thấy trần lũng biển đôi điều. Chớ đâu nào bài việc trấn triêu, muốn giác tình người mới trở lại. Mong sanh chúng học điều thông thái rèn
hành đạo thiền cấp cấp bị sớm khuyên lòng thương chung khuyên răng đổ thế mà nào khác chờ trước đồ ấy bán rẻ rề ít kẻ hỏi mạng lo theo lối mới tranh đua lại bỏ ngon xe xua học thức thân hèn yếu là vô năng lực chẳng tìm nơi thuốc nhiệm sư gân miệng toàn lời bắt chước chúa tần muốn chôn sống anh tài nhu si nhưng mắt phải từ bây lập chí lược cùng thao lược vẹn hai của thần tiên đã sắp sẵn bài nhờ ơn mòn giúp thiên chỉ càng miệng nhích môi đầy vắng tao nhà hạ bút thần thơ đã đề khai khó làm cho hiền đến việc nghe dân tiết trung lương hiếu nghĩa rạng ngần ông bàn cử mẹ ghi chàng thịt luận sơ sơ cho dân rõ tích đợi chờ ngày quan võ hô phong bán cho đời thoát chớ cay nồng nay dục thúc câu quân tu kỳ ngày nào mà Phật tiên tỏa vị ấy thời lai bình trị khắp các nơi chư quốc xuân thần trong bốn biển chúng dân lạc theo dõi góp người xưa mới kịp dừng mây lành ngủ sắc cứ hào quang Phật thánh tiên đông đổ nước sang miền Nam địa phân chia đẳng cấp nước cờ mới nay đã khởi sắp trổ tài hai biển lấp non dời dưới cùng trên tạo nền mong thánh quân đặt chân nơi chiều cả gầy dần tôi giờ mắt câu thiên lấy dày nhiên nên
còn đại thiên quay nấy lần. Tỏ tình đời ít câu cung thần, mong khăn quăng vào cửa xiêm tuồng. Có cùng cây điệu thú chim muôn, nhân giới vật quần lai bổn tanh. Đó mới biết ai là Phật Thánh, ai thấu hiền ai lỗi đạo nhà. Đồng hát câu phụ tử khai ca, chúc trăm họ muôn nhà thành